Xin chào quý khách, công ty inox Trung Thành xin giới thiệu quý khách hàng một bộ dao đa năng bằng chất liệu inox 34 không rỉ, rất hợp với môi trường và thực phẩm. Tôi xin giới thiệu qua về công năng sử dụng của chiếc dao. Đây là phần chế độ chỉnh sửa của lưỡi dao này. Và mình thái chế độ to nhỏ thì mình sẽ chỉnh sửa phần lưỡi dao. Đấy. Khi khách hàng chọn sản phẩm thì sẽ có nhân viên hướng dẫn khách hàng. Đây là mặt trên của phần dao và trên mặt bàn của bàn thái có một cái giá đỡ bằng inox. Cái này có thể ta di động và bàn to bàn nhỏ này để ta tì, lấy cái điểm tì để chống trơn cho thực phẩm, rau củ quả và thịt, tất cả các loại. Rồi.